Quảng Nam, vùng đất đầy tiềm năng và sở hữu nhiều thế mạnh, góp phần xây dựng và phát triển đồng bộ, hướng đến thành trung tâm công nghiệp, hành chính, du lịch và đô thị của dải đất miền Trung Việt Nam. Để hiện thực hóa, đưa Quảng Nam trở thành trung tâm đô thị và công nghiệp, Chu Lai được xem là vùng đất kết nối để xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông đồng bộ, đưa khu vực này trở thành trung tâm kinh tế, công nghiệp và du lịch trọng điểm mới của tỉnh Quảng Nam. Thực hiện chủ trương phát triển vùng kinh tế mở Chu Lai, thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư vào nhiều dự án với quy mô lớn như khu công nghiệp nông, lâm nghiệp, khu công nghiệp cơ khí và ô tô Thaco Chu Lai mở rộng, dự án đầu tư xây dựng bến cảng 5 vạn tấn và khu nhà ở công nhân, tái định cư trong khu kinh tế mở Chu Lai. Cùng với đó, các dự án phát triển đô thị và xây dựng hạ tầng giao thông như dự án đường Võ Chí Công và dự án khu đô thị Vịnh An Hòa kết nối sân bay Chu Lai và cảng Kỳ Hà, góp phần đưa sân bay Chu Lai trở thành cảng hàng không quốc tế lớn nhất khu vực miền Trung cũng đang trong quá trình hoàn thiện. Khu đô thị sinh thái cao cấp Vịnh An Hòa tọa lạc với vị trí vàng đắc địa với quy mô lên đến 99,6 ha. Dự án nằm giao thoa trên trục đường huyết mạch Võ Chí Công, tuyến đường đẹp nhất vùng núi thành, Chu Lai. Đây là dự án mà chủ đầu tư đã dồn mọi tâm huyết với kỳ vọng sẽ biến vùng đất nơi đây trở thành khu dân cư trung tâm, thay đổi toàn diện diện mạo huyện núi thành, đưa khu vực trung tâm phía đông Quảng Nam trở thành nơi hội tụ đủ mọi điều kiện, giúp vùng đất Chu Lai cất cánh, trở thành trung tâm kinh tế, xã hội mới của miền Trung. Thiên thời, địa lợi, nhân hòa, Vịnh An Hòa City là dự án khu đô thị sinh thái có vị trí tuyệt vời nhất khu vực, tiếp giáp với 3,5 km và hướng ra mặt Vịnh An Hòa, đón gió mát của dòng Trường Giang nhưng rất an toàn trong mùa mưa bão. Vịnh An Hòa City nằm ở tâm điểm kết nối với các cơ sở hạ tầng giao thông huyết mạch cũng như các tiện ích cần thiết phục vụ cuộc sống an cư lâu dài. Nổi lên như một địa điểm hấp dẫn với các nhà đầu tư, dự án Vịnh An Hòa City giao thoa với mạng lưới trung tâm hành chính, công nghiệp, giáo dục và y tế trong khu vực dày đặc. Vịnh An Hòa City chỉ cách Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam 600m và nằm không xa khu công nghiệp Bắc Chu Lai tầm 1 km, cách các trường học trong khu vực với bán kính 5 km. Đồng thời, dự án cách sân bay Chu Lai và cảng Kỳ Hà chỉ 8 km. Với ưu điểm tọa lạc cận kề, ngay cạnh các khu phi thuế quan, cảng biển và khu công nghiệp, Vịnh An Hòa City hứa hẹn là khu đô thị sầm uất, phát triển vượt bậc trong thời gian tới. Với vị trí vàng, có thể dễ dàng kết nối với mọi địa điểm khu trung tâm kinh tế, xã hội, du lịch của tỉnh Quảng Nam. Từ Vịnh An Hòa City, di chuyển đến gần nhất thành phố Tam Kỳ chỉ với khoảng 25 km, di chuyển về hướng Nam đến thành phố Quảng Ngãi khoảng 40 km, di chuyển đến thành phố Hội An 65 km và xa hơn, di chuyển theo phía Bắc đến thành phố Đà Nẵng khoảng 85 km. Để cao môi trường sống tiện ích và hiện đại, Vịnh An Hòa City được quy hoạch đồng bộ với các tuyến nhà phố, đan xen hệ thống công viên và cây xanh, đáp ứng mọi kỳ vọng của cư dân khi sống trong khu đô thị đầy đủ tiện nghi và tiện ích đồng bộ về hạ tầng giao thông hiện đại, tận hưởng nhịp sống sôi động nhưng vẫn gần gũi, cận kề cùng thiên nhiên với hệ thống nhà hàng, siêu thị, hệ thống cửa hàng tiện ích, các dãy shop house. Bên cạnh đó, với các tiện ích nội khu hoàn hảo, bao gồm đất thương mại dịch vụ và nhà ở cao tầng, nhà ở cao cấp, trường học, nhà sinh hoạt khối phố, các khu công viên cây xanh, xen lẫn các cụm dân cư, phục vụ hoạt động vui chơi, giải trí cho cư dân trong tương lai, sẽ thực sự là các tiện ích vượt trội đưa Vịnh An Hòa City trở thành một cực phẩm thượng hạng, là khu đô thị xanh kiểu mẫu của tỉnh Quảng Nam. Ngoài ra, với việc sở hữu bến du thuyền riêng nằm ngay cửa Vịnh An Hòa, cửa ngõ dòng Trường Giang nối liền ra biển, Vịnh An Hòa City sẽ có lợi thế nổi trội về du lịch, giao thông đường thủy và tiện ích cho cư dân mà không khu đô thị nào trong khu vực có thể sánh được. Pháp lý minh bạch luôn là tiêu chí quan trọng được các nhà đầu tư yêu cầu. Hiểu được mong muốn đó, Công ty Cổ phần Đầu tư Chu Lai Hội An, chủ đầu tư dự án đã xúc tiến và hoàn thiện mọi thủ tục pháp lý để đảm bảo các nhà đầu tư được nhận ngay giấy chứng nhận quyền sở hữu cho tài sản mà mình đầu tư. Công ty Cổ phần Chu Lai Hội An, thành viên của tập đoàn FVG, là chủ đầu tư và thi công nhiều dự án xây dựng hạ tầng và bất động sản có quy mô tầm cỡ khu vực Đà Nẵng và Quảng Nam. Nam Hội An City, một dự án bất động sản của tập đoàn FVG tại phía nam thành phố Hội An đã hình thành, thu hút nhiều sự quan tâm và tin tưởng với các nhà đầu tư, khẳng định vị thế của FVG tại thị trường bất động sản miền Trung. Và tiếp nối với Vịnh An Hòa City, FVG tự tin mang lại cho các nhà đầu tư một sản phẩm an cư nơi đắc địa với mức giá hợp lý và những tiện ích vượt bậc chưa từng có của khu vực Quảng Nam, hứa hẹn là khu đô thị sầm uất nhất vùng Đông Quảng Nam trong tương lai.